Let's understand the logic of decision making. Thế bây giờ chúng ta sẽ hiểu về cái khía cạnh logic của cái việc là chúng ta ra quyết định. There are 7 steps through which any decision goes through in order to make that decision more effective. Có 7 cái bước để chúng ta ra quyết định khiến cho một cái quyết định trở nên hiệu quả. Whenever you take a decision, Khi mà mình quyết định một cái điều gì đó, even people decision, thậm chí là quyết định liên quan đến nhân sự đi, the first thing that should govern our decision is the big purpose of the decision. đầu tiên họ sẽ thấy rằng là cái việc ra quyết định này nó có một cái mục đích lớn. If we do not define the big purpose, then the decision that we take, we use that as a justification for a new purpose that will come up. Có nghĩa là nếu chúng ta không xác định được cái mục đích của cái quyết định mà chúng ta ra thì chúng ta sẽ biện minh ra một cái quyết định khác mà lúc đấy là nó mới xuất hiện. So therefore, before you even evaluate this anything, you look at the big purpose. What is the main purpose? Đầu tiên là mình ra quyết định gì đó là mình phải nhìn xem là cái mục đích của cái quyết định này là gì. So if Thiên has to remove old people, ví dụ như anh Thiên cần phải sa thải bớt người cũ không đạt yêu cầu của mình. The first important question is, what is the purpose? Thì đầu tiên câu hỏi phải đặt ra là mục đích của cái quyết định này là gì? Because the purpose will drive whether other steps are okay or other steps are not required. Thì lúc đấy mình xác định được mục đích rồi thì lúc đấy các bước tiếp theo mình mới có thể tiến hành. Whether his purpose is to create younger workforce, whether the purpose is to create more efficiency, whether the purpose is to create more retention, what is the purpose? Thế thì mục đích xem là có phải là mình muốn giữ chân nhân tài nhiều người giỏi hơn, hay là tạo ra những cái người mà làm việc năng suất hơn, hay là tạo ra một cái thế hệ mà làm việc mà người ta trẻ hơn thì người ta có nhiều nhiệt huyết hơn chẳng hạn, ví dụ thế. So the big purpose is vital. The second thing is that we look at the criteria of evaluation. Don't evaluate. First decide the criteria of evaluation. Đầu tiên là mình phải xem các cái tiêu chí để mình đánh giá của cái quyết định đó. The fourth is where we need data. Tiếp theo là chúng ta sẽ thu thập những cái dữ liệu. So if here is changing the workforce within the company from older to younger, then one of the important data point is how is the efficiency of old people, how is the efficiency of young people, show us the data. Ví dụ như bây giờ chẳng hạn anh Thiên muốn thay đổi bộ máy làm việc, bộ máy nhân sự của công ty thì bây giờ mình cần sẽ phải có những thu thập những cái dữ liệu nhất định xem là cái bộ máy cũ là những cái người cũ thì họ có được những cái điều gì mà năng suất cao, còn cái bộ máy mới thì ưu điểm là gì, kiểu như vậy. So data gathering is very important. How would I know the customer traffic in new place? So I must collect and gather data from neighboring shop, neighboring markets, like that. Đấy, thu thập dữ liệu để mình biết xem là cái lượng giao thông của cái lượng qua lại, khách hàng qua lại của cái địa điểm mà mình chọn cái phòng trưng bày đồng hồ của mình có xác định được hay không, kiểu như thế. Now the next step is there are certain assumptions that you take in your decision. Just challenge that assumption. If that doesn't happen, then what? Thì bây giờ mình sẽ đưa ra những cái giả định mang tính thách thức, có nghĩa là nếu như cái quyết định này không được đưa ra thì điều gì sẽ xảy ra. Mình cứ giả định như vậy thôi mặc dù là nó không xảy ra. What if the government or the police changes the traffic direction, instead of one way this way, they change it to one way this way? What if the police or government changes the rules of the traffic, and instead of traffic on that road going this way, they change the direction to this way? Thế giả sử bây giờ nhé, mà cảnh sát đi chẳng hạn, người ta điều hướng giao thông, cái luồng người đông ấy, người ta không đi về cái luồng đó nữa mà người ta đi về cái hướng này và nó lại không nhìn thấy cái phòng trưng bày đấy của mình thì sao? Giả sử như vậy chẳng hạn. So challenge some of your assumptions. If assumption of Thiên is about younger workforce, then just challenge. What if the younger sales force or younger force lack the maturity? Then what happens? Mình tức là mình đặt ra những cái giả định mang tính thách thức, có nghĩa là mình sẽ phải động não một chút để mình nghĩ xem giả sử như là cái bộ máy lao động mới, những cái thế hệ mà trẻ hơn thì sẽ không thể nào có được cái sự chín mùi, cái sự trưởng thành giống như là những cái thế hệ đi trước chẳng hạn, ví dụ như thế.
And then we take a step back, and then we completely look at unemotionally. We take a step back and take a decision, or look at the decision from a holistic picture. Sau đấy thì chúng ta lùi lại một bước và không có gắn cảm xúc của mình vào. Chúng ta nhìn nó một cách của một cái bức tranh tổng quan lớn hơn sau khi chúng ta đã xem xét các bước cho đến cái bước vừa rồi. And when we take a step back, we do what is called scenario planning. Và tiếp đến một cái bước mà chúng ta gọi là lên kế hoạch cho cái bối cảnh. What if there is a war in Europe where Germany gets involved? Then what is the effect of business on VIអំ? What if there is a war in Europe? Nếu như bây giờ ở châu Âu mà xảy ra chiến tranh thì sao? Mình sẽ phải có những cái nhìn một cái bối cảnh như thế chẳng hạn. And Germany gets involved. Và bây giờ là Đức lại tham dự vào cái cuộc chiến đấy chẳng hạn. Then what is the impact on VIam's business? Thì lúc đấy sẽ ảnh hưởng gì công việc kinh doanh của anh Việt? So take a step back and create a scenario planning. Có nghĩa là mình thử lùi lại một bước và mình xem cái bối cảnh đấy, mình có thể ra những cái giả định để xem nó ảnh hưởng đến công việc kinh doanh của mình như thế nào, để mình bắt đầu suy nghĩ về tác động của nó lên cái quyết định của mình. And it is always a good idea to consult people in a decision. Và đương nhiên là luôn luôn là một ý tưởng tốt khi mà mình cùng tham khảo ý kiến của người khác nữa trong cái quyết định của mình. All leaders do. You meet your friends, you meet other people, you ask them, you share with them some decision, and you basically get people's idea. Có nghĩa là mình gặp đồng nghiệp của mình, bạn bè của mình, hay là những người có liên quan, đúng không ạ? Mình cảm thấy hứng khởi hơn về cái quyết định mình có được cái ý kiến của họ nữa. And once all that is clear, then get your team fully committed. Thế sau khi mà có tất cả những yếu tố trên rồi thì lúc đấy thì mình mới cam kết hoàn toàn cho đội nhóm của mình và cho công ty của mình. If your leaders or the managers are not committed, don't proceed till the time they are convinced and committed. Cho đến khi mà những cái người lãnh đạo và những người quản lý được hoàn toàn thuyết phục thì đừng ra một cái quyết định gì cả. This is typically turning an emotional decision approach to a more logical decision. Đây là một cái cách tiếp cận mà nó mang tính cảm xúc nhiều hơn là logic. You can still go wrong in your decision. Đôi khi là mình sẽ ra những cái quyết định sai. And when you go wrong in your decision, then you create a learning of that wrong decision. Lúc đấy thì mình quyết định sai thì mình sẽ có được những cái bài học kinh nghiệm cho những cái quyết định dài hạn của mình. And that is how you will become better in your when in taking in multiple options or in taking a final decision. Thì lúc đấy mình sẽ có những cái lựa chọn của mình để mình ra được cái quyết định cuối cùng.